Có bao giờ bạn tự hỏi rằng sự lương thiện lại là một hình phạt tự ta áp đặt lên chính mình hay không? Chúng ta bước vào màn ảnh của thử thách thần chết giữa hai thế giới để tìm kiếm một câu chuyện giả tưởng hoành tráng về hành trình vượt qua 7 tầng địa ngục của một linh hồn thuần khiết. Nhưng khi ánh đèn sáng lên, thứ động trong chúng ta lại không phải là kỹ xảo ma quái, mà là một câu hỏi nhói lòng. Tại sao một người đàn ông được vinh danh là quý nhân, biểu tượng của sự hy sinh và tử tế, lại có một đôi mắt mệt mỏi đến thế? Gia Hong không sống một cuộc đời, anh ta gặm nhấm nó. Anh lao động đến kiệt quệ, hy sinh mọi nhu cầu cá nhân, ôm trọn những vết thương không tên để rồi chết trong hình hài của một cái xác khô kiệt sức. Chúng ta gọi đó là lòng cao thượng. Nhưng nếu bóc lớp vỏ bọc thánh thiện ấy ra, liệu chúng ta có dám đối diện với một sự thật trần trụi hơn? Phải chăng sự hy sinh quên mình ấy thực chất không phải là đức tin, mà là một cơ chế tự vệ tinh vi nhất để trốn chạy khỏi một tội ác nguyên thủy, chiếc áo choàng quý nhân và tấm lá chắn tội lỗi? Trong thế giới của Along with the Gods, một linh hồn quý nhân là điều hiếm có, khó tìm trong ngàn năm. Gia Hong nhận được danh hiệu ấy vì anh đã sống hy sinh cho người khác. Thế nhưng tâm lý học hiện đại gọi hiện tượng này bằng một cái tên khác: hội chứng kẻ tử vì đạo. Hội chứng tử vì đạo không xuất phát từ lòng vị tha thuần túy, nó là sự tha hóa của nhu cầu chuộc lỗi. Gia Hong mang trong mình một vết thương chí mạng từ quá khứ. Đêm đông năm ấy, trong cơn quẫn bách của sự đói nghèo và bế tắc, anh từng định chấm dứt cuộc đời người mẹ câm và người em trai bệnh tật để cùng họ trốn chạy khỏi nhân gian. Dù phút cuối anh thức tỉnh và bỏ trốn, vết nhơ của ý định mưu sát gia đình đã đóng một chiếc cọc sắt vững chắc vào tâm thức anh. Từ khoảnh khắc đó, Gia Hong không còn sống cho mình nữa. Anh ôm trọn một hội chứng mặc cảm tội lỗi khổng lồ. Việc anh trở thành một lính cứu hỏa và lao đầu vào biển lửa cứu người không phải vì anh yêu chuộng cái đẹp của lòng trắc ẩn, mà vì anh xem đó là những điểm cộng bắt buộc để chuộc lại cái tội mà anh tin rằng không thể dung thứ: sự trừng phạt qua sự kiệt sức. Các nhà phân tâm học nổi tiếng thường chỉ ra rằng khi một người không thể tha thứ cho chính mình, họ sẽ vô thức biến cuộc đời mình thành một nhà tù. Gia Hong chọn cách tự trừng phạt bằng lao động. Anh vắt kiệt từng giọt mồ hôi, từ chối mọi niềm vui, mọi sự nghỉ ngơi. Từ đó hình thành nên luật ngầm tâm lý: nếu tôi sống sung sướng, tôi là kẻ phản bội. Nếu tôi hạnh phúc, nghĩa là tôi đang quên đi tội lỗi. Sự hy sinh của Gia Hong thực chất là một hình thức tự hành xác dưới vỏ bọc đạo đức. Anh sợ cảm giác dừng lại, bởi vì dừng lại mọi thứ đồng nghĩa với việc không gian tĩnh lặng sẽ bao trùm và buộc anh phải đối diện với ký ức kinh hoàng năm xưa, phiên tòa lười biếng và bất hiếu. Khi địa ngục là tấm gương phản chiếu, chúng ta thường xem các phiên tòa địa ngục trong phim là những thử thách phép thuật. Nhưng nếu nhìn bằng lăng kính tâm lý học, 7 tầng địa ngục chính là sự cụ thể hóa những cấu trúc dằn vặt bên trong tâm trí Gia Hong. Địa ngục lười biếng. Tại sao Gia Hong lại có tội ở đây dù anh làm việc đến kiệt sức? Bởi vì đối với anh, lười biếng là một tội ác không thể tha thứ. Định nghĩa về sự lười biếng của anh đã bị bóp méo. Nghỉ ngơi chính là lười biếng, ngừng kiếm tiền chính là tội lỗi. Sự cẩn trọng thái quá của anh hóa ra lại là một sự bấp bênh tâm lý sâu sắc. Địa ngục bất hiếu. Đây là phiên tòa cốt lõi, là nút thắt sinh tử của toàn bộ tập phim. Sợ hãi lớn nhất của Gia Hong không phải là việc anh bị kết án đày xuống tầng sâu nhất, mà là việc phải đối diện với sự thật rằng anh đã bỏ trốn khỏi gia đình suốt 15 năm. Tiền bạc như một tấm lá chắn phòng thủ. Trong suốt 15 năm ấy, Gia Hong gửi tiền đều đặn về nhà. Số tiền đó không chỉ là tiền chu cấp vật chất, nó là hóa đơn chuộc tội mà anh dùng để đổi lấy sự im lặng của lương tâm. Anh tự nhủ, mình gửi tiền về, nghĩa là mình là một người con ngoan, mình đã làm tròn trách nhiệm. Tiền bạc trở thành một lớp phòng thủ tâm lý vững chắc, giúp anh né tránh việc phải giáp lá cà với nỗi đau, né tránh việc đối diện trực tiếp với người mẹ câm và người em trai Su Hong. Anh thà chọn cách làm một bóng ma lao động ở Seoul còn hơn là đối mặt với hiện thực tại quê nhà. Đó là sự chạy trốn hoàn mỹ dưới lớp vỏ bọc của sự hiếu thảo. Đến đây, chúng ta nhận ra Kim Gia Hong không chỉ là một nhân vật điện ảnh. Anh ta là tấm gương phản chiếu không thể chân thực hơn của thế hệ trẻ đương đại. Văn hóa hối hả và cái bẫy của sự bận rộn. Hôm nay, chúng ta đã nhìn thấy bao nhiêu phiên bản của Kim Gia Hong ngoài đời thực. Đó là những bạn trẻ đang chìm đắm trong văn hóa hối hả. Chúng ta tự hào về những đêm làm việc đến khuya, tự hào về những lịch trình kín đặc, về việc mài mòn thể xác để đạt được thành công tài chính hoặc sự công nhận xã hội. Nhưng hãy tự hỏi bản thân một cách thật lòng, chúng ta đang lao vào công việc vì đam mê hay vì chúng ta sợ hãi khoảng trống khi đối diện với chính mình? Có phải đằng sau cường độ làm việc điên cuồng ấy
là một cảm giác mặc cảm tội lỗi thầm kín rằng ta chưa đủ tốt, chưa đủ giàu để báo hiếu cha mẹ, hay chưa đủ thành công so với bạn bè đồng trang lứa. Hội chứng kiệt sức như một hình thức tự sát chậm. Gia Hong không chết vì một lưỡi dao hay một tai nạn bất ngờ. Anh chết vì kiệt sức từ bên trong. Đó chính là hội chứng kiệt sức ở mức độ cực đoan nhất, một dạng tự sát chậm thông qua công việc. Khi con người không dám đối diện với những tổn thương tâm lý chưa được chữa lành, họ thường tìm cách làm tê liệt cảm xúc bằng cách vùi đầu vào sự bận rộn. Chúng ta tự giam mình trong những chiếc lồng kính công sở, tự áp đặt lên bản thân những tiêu chuẩn hoàn hảo đến mức phi lý. Ta tin rằng chỉ khi mình hoàn hảo, mình mới xứng đáng được yêu thương, được nghỉ ngơi, được tha thứ. Và cứ thế, từng chút một, công việc rút kiệt sinh khí của chúng ta, biến chúng ta thành những cái xác vô hồn di động, trước khi kịp nhận ra điều gì thực sự có giá trị trong cuộc đời ngắn ngủi này. Phép màu của sự đối thoại và thấu cảm, nút thắt của tập phim, cũng như nút thắt trong tâm lý của mỗi chúng ta, không được giải quyết bằng một phán quyết công lý từ thần linh. Nó được tháo gỡ bởi sự tha thứ không lời, nhưng thấu cảm tuyệt đối từ người mẹ. Người mẹ Câm không bao giờ trách móc Gia Hong về đêm đông năm ấy. Bà hiểu đứa con trai bé bỏng của mình đã phải chịu đựng một gánh nặng tâm lý nặng nề nhường nào. Sự tha thứ của bà chính là chiếc chìa khóa duy nhất giúp Gia Hong phá bỏ chiếc còng tay tự chế của sự mặc cảm. Điều đó dạy chúng ta một bài học cốt lõi. Sự cứu rỗi lớn nhất không đến từ việc bạn đạt được bao nhiêu thành tựu, kiếm được bao nhiêu tiền hay cứu được bao nhiêu mạng người. Sự cứu rỗi đến từ việc bạn dám tha thứ cho những lầm lỗi trong quá khứ của chính mình. Khi khép lại hành trình của Kim Gia Hong, chúng ta không chỉ khóc cho một nhân vật màn ảnh, mà đang khóc cho chính những phần đứa trẻ tổn thương bên trong mình. Những đứa trẻ vẫn đang cố gắng làm mọi thứ để chứng minh bản thân xứng đáng được yêu thương. Hôm nay, khi bạn gấp chiếc máy tính lại sau một ngày dài mệt mỏi, hãy tự hỏi bản thân một câu hỏi chân thành nhất. Mình đang thực sự sống vì những người mà mình yêu thương, hay mình chỉ đang dùng sự bận rộn để trốn tránh việc đối diện với họ và với chính bản thân mình? Nếu bạn thấy video này bổ ích, hãy nhấn like và đăng ký kênh để ủng hộ mình. Và đừng quên bấm chuông thông báo để không bỏ lỡ những video chiêm nghiệm hay hơn nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.